Nhật Bản, xứ sở của sushi và cơm nắm onigiri lại đang thiếu gạo trầm trọng. Hãy tưởng tượng xem, một đất nước mà gạo là trái tim của mọi bữa ăn, giờ đây người dân lại phải xếp hàng chen lấn để mua từng bao gạo. Ở siêu thị của Nhật, gạo trở thành một món hàng quý, giá gạo tăng vùn vụt, có lúc gần gấp đôi so với trước đây. Tại sao Nhật Bản lại rơi vào cảnh này? Một đất nước phát triển thần kỳ, kỹ thuật nông nghiệp đỉnh cao, làm sao có thể thiếu gạo, và họ nhiều tiền như vậy, tại sao lại thiếu gạo được? Quan trọng hơn, Việt Nam, quê hương của những cánh đồng lúa bát ngát, có vai trò gì trong câu chuyện này? Liệu đây có phải là một cơ hội để gạo Việt Nam phủ đầy siêu thị của Nhật hay không? Trước khi đi vào khủng hoảng gạo, chúng ta cần hiểu tại sao gạo lại quan trọng với Nhật Bản. Ở Nhật, gạo không chỉ là đồ ăn, mà là cả một nền văn hóa và là một niềm tự hào. Gạo xuất hiện ở khắp nơi, từ sushi, cơm nắm cho đến rượu sake hay là bánh, thậm chí là các nghi lễ truyền thống. Người Nhật Bản thường nói rằng một bữa ăn mà không có cơm thì không phải là một bữa ăn. Quan điểm này khá giống với ở Việt Nam. Nhưng ở Nhật, nơi mà mọi thứ đều được làm tỉ mỉ, thì họ cũng nâng tầm gạo lên một cái tầm cao mới. Họ trồng những giống gạo cao cấp như là Koshihikari, là hạt tròn, dẻo, thơm, được chăm sóc như một tác phẩm nghệ thuật. Người nông dân Nhật tưới nước, kiểm tra đất, thu hoạch với độ tỉ mỉ đến mức bạn sẽ nghĩ họ đang làm đồ thủ công chứ không phải là trồng lúa. Nhật Bản tiêu thụ khoảng 7 triệu tấn gạo mỗi năm, và với một quốc gia công nghiệp phát triển như Nhật Bản thì tưởng như họ sẽ nhập gạo, nhưng không. Điều đặc biệt là gần như toàn bộ gạo là gạo nội địa, tức là gạo được trồng, được sản xuất tại Nhật Bản. Tại sao ư? Vì người Nhật tin rằng gạo Nhật là ngon nhất, là tinh hoa của đất trời, không nước nào khác sánh bằng. Chính phủ Nhật cũng bảo vệ nông dân bằng cách đánh thuế nhập khẩu gạo nước ngoài rất cao, lên đến 778%. 778%, nghĩa là một bao gạo ở Việt Nam nếu muốn vào Nhật Bản sẽ đắt gấp khoảng 8 lần so với giá gốc. Thật không thể tin nổi. Vậy mà giờ đây, chính đất nước Nhật Bản lại đang rơi vào khủng hoảng tồi tệ nhất trong hàng chục năm. Kệ siêu thị trống rỗng, người dân hoảng loạn và giá gạo tăng vùn vụt. Tại sao Nhật Bản đang thiếu gạo, Nhật Bản lại khủng hoảng gạo? Lý do đầu tiên cũng là thủ phạm lớn nhất, chính là thời tiết. Trông trời, trông đất, trông mây, trông mưa, trông gió, trông ngày, trông đêm. Câu này vẫn đúng với những người nông dân qua rất nhiều thế kỷ, dù rằng khoa học kỹ thuật có tiến bộ. Nhật Bản đang chịu ảnh hưởng nặng nề từ biến đổi khí hậu. Mùa hè năm 2023, nắng nóng kỷ lục, có nơi nhiệt độ lên đến trên dưới 40 độ C, kèm theo mưa bão, lũ lụt. Mà lúa thì lại là một loại cây trồng nhõng nhẽo, cần nước vừa đủ, nhiệt độ ổn định. Nắng quá thì nó héo, mưa quá thì nó ngập mà nó bị úng. Kết quả, vụ mùa năm 2023 là một thảm họa, là một vụ mùa thất thu của Nhật Bản. Sản lượng lúa của năm 2023 chỉ đạt 6,6 triệu tấn, tức là thấp hơn so với mức trung bình 7 triệu tấn, mà thấp hơn thì có nghĩa là không đủ gạo. Và với thời tiết khắc nghiệt như vậy thì chất lượng gạo cũng giảm đáng kể và khiến cho người Nhật bắt đầu lo lắng. Sang năm 2024, tình hình còn tệ hơn. Nắng nóng kéo dài, thiếu nước tưới và sâu bệnh khiến vụ mùa của Nhật Bản tiếp tục thất bại. Và gạo một lần nữa thì lại thiếu. Nói đơn giản, mẹ thiên nhiên đang giận dữ với đất nước Nhật Bản, và nguồn cung gạo cứ thế teo tóp như một cái bong bóng xì hơi. Kho gạo của Nhật Bản đang vơi dần. Lý do thứ hai khiến cho Nhật Bản thiếu gạo đó là do người nước ngoài, do du lịch. Nghe có vẻ hơi lạ, nhưng đúng là du khách đang khiến cho Nhật Bản phải thiếu gạo, bởi vì du khách đang ăn gạo của Nhật. Bạn đã bao giờ đi Nhật chưa? Nếu mà đi chắc chắn bạn sẽ phải thử sushi, cơm nắm hay là cơm hộp bento ở ga tàu. Mỗi món ăn đó thì đều có gạo và cần các loại gạo ngon. Bởi vì người ta đến du lịch Nhật Bản thì người ta phải ăn ngon, và Nhật Bản cũng phải cung cấp những sản phẩm tốt. Năm 2024, Nhật Bản đón khoảng 35 triệu lượt khách du lịch. Người ta rất thích đến Nhật Bản trong giai đoạn này. Du lịch bùng nổ bởi vì đồng yên yếu, vé máy bay giá rẻ, và Nhật Bản mở cửa hoàn toàn sau đại dịch. Mỗi du khách như vậy là ăn ít nhất là 1-2 bữa có gạo mỗi ngày, từ nhà hàng sushi sang chảnh cho đến những tiệm ramen bình dân. Và theo ước tính, du lịch cũng làm tăng nhu cầu gạo thêm hàng trăm nghìn tấn mỗi năm với đất nước Nhật Bản. Lý do thứ ba Nhật Bản thiếu gạo đó là tâm lý hoảng loạn của người dân. Điều này thì ở nước nào cũng có cái tâm lý kiểu như vậy. Năm 2024, Nhật Bản phát đi cảnh báo về nguy cơ siêu động đất ở rãnh Nankai có thể mạnh đến 9 độ Richter và gây thiệt hại khủng khiếp. Nếu bạn là người Nhật, bạn sẽ làm gì? Tin này như đổ dầu vào lửa, người dân lập tức đổ xô đi mua đồ dự trữ, có mì, có nước và đặc biệt là gạo, thực phẩm thiết yếu nhất.
Tâm lý phải có gạo khiến nhu cầu tăng đột biến, đẩy giá gạo lên cao và làm kệ siêu thị trống rỗng chỉ sau vài giờ. Những lý do này đều là những lý do khách quan, nào là thời tiết, nào là khách du lịch, nào là tâm lý của người dân vì thiên nhiên. Thế chả lẽ chính phủ Nhật Bản không có trách nhiệm gì hay sao? Quả thật là họ cũng có trách nhiệm của mình, đó là chính sách nông nghiệp sai lầm. Nhật Bản là một đất nước rất tỉ mỉ, rất giỏi về quản lý, nhưng mà riêng cái chuyện quản lý gạo thì hình như là họ đã tính hơi sai. Trong hàng chục năm, người Nhật đã cố tình giảm sản lượng gạo để giữ giá cao và tránh dư thừa. Chính phủ thậm chí là trả tiền cho nông dân để họ chuyển từ trồng lúa sang trồng đậu nành và các loại khác, đảm bảo rằng nguồn cung gạo chỉ vừa đủ mà thôi. Kết quả là diện tích trồng lúa đã giảm mạnh. Vào năm 2024, diện tích trồng lúa chỉ là 1,5 triệu hecta, tức là bằng một nửa của năm 1970. Hơn nữa, Nhật Bản lại bảo vệ gạo trong nước bằng cách đánh thuế nhập khẩu gạo đến 778%, thật quá cao. Gạo Việt Nam, gạo Thái Lan hay thậm chí là Mỹ muốn vào Nhật sẽ đắt hơn gạo nội địa nên hầu như không ai mua nổi. Khi khủng hoảng xảy ra, người Nhật không có nguồn gạo dự phòng từ nước ngoài và kho dự trữ quốc gia khoảng 1 triệu tấn cũng nhanh chóng cạn kiệt. Chưa hết, Nhật Bản lúc nào cũng nổi tiếng là một quốc gia già hóa quá nhanh. Người già thì không thể làm nông được, còn người trẻ thì cũng không muốn làm nông. Số lượng nông dân giảm mạnh, máy móc hiện đại cũng không bù đắp nổi. Nói cách khác, chính sách bảo vệ gạo đã khiến chính Nhật Bản rơi vào tư thế tự bắn vào chân mình. Cuối cùng cũng phải nói đến chuỗi cung ứng gạo của Nhật. Ở Nhật, gạo không đi thẳng từ nông dân đến siêu thị, nó phải trải qua các nhà phân phối, trải qua một vài cấp khác rồi mới đến tay người tiêu dùng. Mỗi lớp trung gian này đều có thể làm chậm dòng chảy của gạo, đặc biệt trong khủng hoảng. Và khi nhu cầu tăng đột biến, hệ thống này không phản ứng kịp. Một số siêu thị ở Tokyo bán hết gạo, trong khi những kho ở vùng nông thôn thì vẫn đầy rẫy. Thêm vào đó, tâm lý không muốn bán của nông dân vì họ biết giá gạo sẽ còn tăng, càng làm mọi thứ trở nên rối rắm. Kết quả là gạo có nhưng không tới được với tay người cần. Vậy, cuộc khủng hoảng gạo đang ảnh hưởng như thế nào đến đất nước Nhật Bản? Đầu tiên là giá gạo tăng. Một bao gạo 5 kg Koshihikari cao cấp giờ có giá lên đến khoảng 5.000 yên, tức là khoảng 900.000 đồng. Còn gạo thường cũng có giá khoảng 750. So với năm 2024, giá gạo tăng gần gấp đôi. Người dân, đặc biệt là những gia đình thu nhập thấp, đã phải thắt lưng buộc bụng, nhịn ăn theo đúng nghĩa. Nhiều người chuyển sang ăn bánh mì, mì udon và khoai tây. Khủng hoảng gạo không chỉ là chuyện kinh tế mà còn là chuyện chính trị. Tỷ lệ ủng hộ Thủ tướng Nhật Bản ông Shigeru Ishiba đã giảm thê thảm. Người dân tức giận vì chính phủ chậm phản ứng khủng hoảng. Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp đó là ông Taku Eto thậm chí đã phải từ chức. Nếu không giải quyết được khủng hoảng thì nội các này có khi còn bị mất ghế. Vậy, Việt Nam có thể làm gì để chen chân vào thị trường Nhật Bản? Trước tiên hãy hiểu thị trường Nhật Bản thì người Nhật không chỉ ăn gạo mà còn tôn thờ gạo. Gạo phải trắng, dẻo, thơm, hạt tròn đều, đạt tiêu chuẩn chất lượng khắt khe. Họ chuộng gạo ngắn, dẻo của Nhật Bản, khác với giống gạo như là dài hơn một chút, thơm như ST25 của Việt Nam. Hơn nữa, Nhật hạn chế nhập khẩu gạo bằng thuế rất cao và quy định nghiêm ngặt như đã nói. Mỗi năm họ chỉ nhập khoảng 700.000 tấn gạo theo cam kết với WTO, chủ yếu từ Mỹ, Úc và Thái Lan. Việt Nam dù xuất khẩu đến khoảng 8 triệu tấn gạo vào năm 2024 mới chỉ chiếm một phần rất nhỏ ở Nhật, chủ yếu là gạo nếp hoặc gạo giá rẻ. Nhưng cuộc khủng hoảng này sẽ là một cơ hội hiếm có. Khi gạo nội địa Nhật khan hiếm, người Nhật bắt đầu cởi mở hơn với gạo ngoại và Việt Nam với sản lượng dồi dào, giá cả cạnh tranh và chất lượng ngày càng cải thiện đang đứng trước một cánh cửa vàng. Việt Nam sản xuất hơn 43 triệu tấn lúa mỗi năm và xuất khẩu gần 8 triệu tấn gạo, đủ sức đáp ứng nhu cầu của Nhật nếu mà Nhật sẵn sàng mở cửa. Gạo Nhật thì sẽ có giá cao, còn gạo Việt Nam thì có giá rẻ hơn và sẵn sàng cạnh tranh với gạo Mỹ hay bất kỳ một quốc gia nào xuất vào Nhật Bản. Hơn thế nữa, với kinh nghiệm hàng ngàn năm trồng lúa, Việt Nam có kỹ thuật và giống lúa đa dạng. Chúng ta có thể dễ dàng điều chỉnh để trồng giống lúa của Nhật Bản theo tiêu chuẩn của Nhật Bản và dành riêng cho khách hàng Nhật Bản. Khủng hoảng gạo ở Nhật không chỉ là cơ hội ngắn hạn, và đây có thể là một cú hích để Việt Nam nâng tầm ngành gạo từ một nước xuất khẩu gạo giá rẻ sang xuất khẩu gạo cao cấp và có giá trị cao. Nếu thành công, gạo Việt Nam không chỉ vào Nhật mà còn có thể chinh phục cả những thị trường khó tính nữa. Hãy hình dung một ngày nào đó bạn đi ăn ở Tokyo và người phục vụ nói với bạn rằng gạo này từ Việt Nam, gạo rất ngon. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.